Chào các bạn nha, chào các bạn quay lại với kênh của Điện thoại số. Hôm nay mình sẽ làm cái clip thay mặt kính con Google Pixel 6 nha các bạn. Đây nha các bạn, con này tình trạng là vỡ kính phía trên khá là nát luôn nha các bạn. Màn hình hiển thị thì ok nha các bạn. Màn hình hiển thị cảm ứng ok nha các bạn. Con này chỉ cần thay mặt kính thôi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ làm cái clip thay mặt kính cho các bạn xem nha. Đây là cái mặt kính neo bên mình nha các bạn. Đây mặt kính zin nha các bạn. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo màn hình, mình thay kính con này nha.
Các bạn, vừa rồi mình đã hoàn thành xong cái quá trình thay mặt kính con Google Pixel 6 bên mình nha các bạn. Nếu các bạn thấy hay, các bạn hãy chia sẻ và like ủng hộ mình nha các bạn. Mình sẽ làm những cái clip những cái dòng mới ra, các bạn sẽ làm clip sửa chữa của nó cho các bạn xem, các bạn tham khảo. Các bạn nào có nhu cầu, các bạn hãy liên hệ trực tiếp bên mình để bên mình tư vấn và báo giá cho các bạn nha. Rồi mình tạm biệt các bạn nha, hẹn các bạn ở những video sau nha. Tạm biệt các bạn.